Hello, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình sẽ làm món chay, một món ăn rất là dễ luôn mà ăn giống như là mình ăn với đồ thịt vậy đó. Ngon và dai, hấp dẫn, ăn cùng với rau mình cuốn thêm bánh tráng. Chấm với cái nước tương mình pha rất là ngon. Thì cái nem nướng này các bạn làm vậy nào mình ăn bún cũng ngon, ăn bánh tráng cũng ngon luôn. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Ở đây thì mình chuẩn bị 100g đậu xanh. Phần đậu xanh này thì các bạn ngâm nước khoảng 1 tiếng đồng hồ cho đậu nó nở ra. Cho hết vô trong cái nồi. Nấu hoặc là hấp cũng được nữa. Nấu thì mình cho vào 300ml nước. Nấu thì sẽ nhanh hơn. Bắt lên bếp mình sẽ nấu cho đậu chín. Mới thì các bạn để lửa lớn nha. Khi đậu sôi thì mình hạ lửa nhỏ. Có bọt thì mình hớt bớt phần bọt rồi nấu cho đậu cạn nước. Quay trở lại phần đậu, mình để lửa riu riu nhỏ nhỏ, bây giờ nó cạn nước vậy nè, vậy là được rồi đó. Phần đậu đã xong, mình để ra đây cho nó nguội bớt để nó khô lại nha. Tiếp theo mình dùng cái củ sắn gọt sạch vỏ, 2 muỗng canh bột năng hay là bột bắp cũng được, vài cái cọng hành lá, rồi thêm cái củ hành nữa. Nếu các bạn không ăn hành thì mình bỏ qua nha. Đây là cái sườn chay nè. Sườn chay này thì các bạn ngâm nước khoảng 2 tiếng cho nó nở mềm ra. Thì chút nữa mình xé nó dễ. Mình dùng cái loại này nè. Ngâm nước khoảng 2 tiếng đồng hồ thì nó sẽ nở mềm. Hoặc là các bạn ngâm nước ấm ấm cho nó nhanh nở ra. Phần sườn này đã mềm rồi, bây giờ mình xé ra sợi sợi. Xé ra cho nó hơi nhỏ nhỏ đó, để chút nữa mình xay. Đây nó mềm. Thì cái phần sườn này ở bên trong nó sẽ có 2 lớp. Sườn này các bạn ướp gia vị rồi mình chiên giòn cũng ngon. Hoặc là mình làm cái món này để tạo cái độ dai. Xé sườn xong mình sẽ cắt cái phần củ sắn luôn nha. Thì sẵn mình xay cái phần sườn cho nên là mình xay củ sắn luôn khỏi cần băm. Sắc cho nó hơi to to vậy nè. Mình xay cho nó dễ á. Rồi mình cho củ sắn vào mình xay trước ha, để chút nữa củ sắn nó có ra nước là mình vắt nước á. Xay sơ qua là nó sẽ nhuyễn ra. Rồi vậy là xong rồi nè. Cho ra cái túi vải hoặc là cái miếng vải mùng á, cái khăn thưa cũng được. Sẽ vắt hết cái phần nước ở trong củ sắn. Nước rất là nhiều luôn. Vậy chút nữa các bạn trộn vào trong cái phần nem á, nó khô ráo. Rồi cho hết phần củ sắn vô cái thau luôn. Tiếp theo thì mình sẽ xay cái phần sườn chay này. Xay sườn này thì các bạn cho cái củ hành tím vào mình xay luôn ha. Xay cho nó nhuyễn ra, nó mịn ra chút xíu để mình trộn nó dính. Cho hết vào trong cái thau củ sắn luôn. Cái sườn này thì mình tạo cái độ kết dính cho nem, nó có cái độ dai. Cho hết phần đậu xanh đã chín vào. Rồi mình sẽ nêm vào đây 2 muỗng canh đường, nửa muỗng canh hạt nêm chay, 1 muỗng canh dầu hào chay, chút muối. Tiêu xay thì tùy thích nha. Đây là dầu màu điều nè. Mình phi thơm với dầu nóng để có màu đẹp. Cho phần bột vô luôn. Trộn đều lên. Bột năng sẽ giúp cho cái phần nem này nó có độ kết dính và nó dai ngon. Các bạn trộn thật là đều. Có đậu xanh vô thì nem của mình nó bùi và mình chiên lên ngon lắm. Rồi nè, mình nhồi đều vậy là được rồi. Nó ngấm đều gia vị. Có thể làm liền hoặc là để vào ngăn mát tủ lạnh nửa tiếng. Ở đây thì mình dùng tương đen, tương xay, có thể dùng tương ăn phở hoặc là tương gỏi cuốn. Cho vào 3 muỗng canh, thêm 2 muỗng đường nữa nha. Nước sôi mình cho vào cho được nửa chén luôn. Khuấy đều lên cho phần tương nó chín và nó tan ra. Xong rồi các bạn cho chanh vô. Khuấy đều nữa rồi cái mình cho tỏi ớt băm vô. Không ăn tỏi thì bỏ qua. Khi mà để vào ngăn mát tủ lạnh thì phần nem nó sẽ dai hơn. Các bạn sẽ vo cho nó dài dài ra ha. Vậy nè.
hơi láng láng ở bên ngoài, giống như là chiếc nem thịt vậy đó. Để lửa nhỏ, chảo dầu vừa nóng thì mình cho vào. Mình làm từng chiếc cho vào để chiên luôn. Chiên cho phần nem này nó vàng một mặt, xong rồi cái mình trở bề. Nếu các bạn thích nướng thì mình nướng cũng được nha. Nướng bằng than cũng được, hoặc là mình nướng áp chảo cũng được nữa. Quét sơn lớp dầu nhẹ rồi nướng. Mình cho vào đây 2 muỗng canh tương ớt, 1 muỗng canh dầu hào, 1 muỗng canh đường, thêm 3 muỗng canh nước nữa. Khuấy đều hỗn hợp lên để chút nữa mình làm cái nước quét ở bên trên á, áo đều một lớp nem ở bên ngoài thì nem nó đậm đà. Đây mình có hành lá, cho một chút muối rồi mình cho dầu nóng vô. Quay trở lại phần nem, các bạn chiên ở lửa vừa thôi nha, cho nó chín kỹ. Vàng đều thì mình vớt lên để cho nó ráo dầu, và lần lượt chiên cho hết. Làm xong hết rồi thì các bạn để qua bên đây luôn. Cái chảo này mình chắc dầu ra hết, cho cái nước sốt vô. Khi nước sốt đã sôi lên nè, mình sẽ lấy phần nem mình cho vô, xóc đều lên nha. Để cho nem nó áo đều một lớp này thì mình ăn nó đậm đà và nó cũng có màu đẹp nữa. Xóc đều qua là được à. Nem đã chín rồi, mình tắt bếp. Rồi cho ra dĩa. Nem chay nhìn giống y chang nem thịt luôn. Cho lên đây cái dầu hành. Không ăn thì các bạn bỏ qua. Ăn cùng với bún hoặc là bánh hỏi. Cuối cùng là mình cho thêm một ít đậu phộng rang đập dập nữa. Thêm vào trong nước chấm chút xíu đồ chua củ cải. Món nem chay đã thành công, vừa ngon miệng vừa hấp dẫn, màu sắc thì bắt mắt nè. Ăn cùng với rau cải, bún, bánh tráng cuốn. Ngon quá, nhìn cái màu rất là đẹp luôn. Chiếc nem thì bóng lưỡng. Cuốn vào các bạn sẽ chấm cùng với nước tương này. Thì phần nước tương này á, các bạn sẽ nêm lại nha. Coi nó ngọt ngọt, mặn mặn, chua chua thì mình ăn nó đậm đà hơn. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức nha. Thịt nem á thì dai dai nè, chấm vào cái nước chấm chua chua ngọt ngọt, mặn mặn nhẹ nhẹ nữa. Ăn đậu phộng á thì nó giòn giòn, rất là thơm mùi hành phi luôn. Vừa ngon miệng mà vừa dễ làm, không có gì khó. Mình làm với đậu xanh thì mình ăn vào nó bùi bùi, ngon hơn. Còn nếu các bạn không thích làm đậu xanh thì có thể làm bằng khoai môn. Hấp chín rồi mình tán ra, hoặc là làm với khoai tây cũng được nữa. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chay này nha. Đừng quên đăng ký kênh, ủng hộ kênh mình và đừng quên chia sẻ những video nữa nha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.